Thân chào các bạn, hôm nay mình thực hiện cái video này để chia sẻ với các bạn về cách đọc tên các tỉnh, thành phố Việt Nam trong tiếng Anh như thế nào cho nó bớt tiếng Việt một chút. Nghe hơi lạ phải không các bạn? Thật ra thì mình làm video này sau khi nghe biên tập viên phát âm tên các tỉnh, thành phố trong bản tin thời sự bằng tiếng Anh. Sau khi nghe mình cũng đã không nhịn được cười. Mình cũng có lên YouTube và Google để xem có giáo viên nào nói về vấn đề này hay không, thì hầu như chưa có. Lâu nay thì hầu như cũng chẳng ai thống nhất trong việc đọc tên các tỉnh, thành phố ở Việt Nam như thế nào, vì trong từ điển tiếng Anh không có chỉ cách phát âm, và chúng ta hầu như 100% thường lúng túng khi trả lời với người nước ngoài khi được hỏi là bạn ở tỉnh nào. Tại sao vậy? Vì mình sợ mình phát âm tên tỉnh của mình nó quá chuẩn tiếng Việt đi, nên người nước ngoài sẽ ngơ ngác, nên sẽ làm cho mình thiếu tự tin trong giao tiếp. Hầu hết các thầy cô và giáo viên dạy tiếng Anh thường dạy chúng ta là tiếng Việt nói sao tiếng Anh nói vậy. Thậm chí khi viết còn thêm dấu huyền sắc hỏi nặng đầy đủ. Sau đây mời các bạn nghe mình đọc một đoạn tin bằng tiếng Việt nhé. Có 30 tỉnh, thành phố thực hiện giãn cách theo chỉ thị 16. Hiện nay các tỉnh thành còn lại như Cần Thơ, Bến Tre, Kon Tum, Đà Nẵng, Hải Phòng đã qua 14 ngày không có ca nhiễm mới. Các bạn nghe sao? Rất kỳ cục phải không? Khi mình đọc tên các tỉnh như vậy, và khi đọc như vậy thì mình cũng không hình dung được nó là tỉnh nào, rất là buồn cười. Sau đây các bạn sẽ nghe mình đọc cùng một cái đoạn đó nhưng bằng tiếng Anh nhé. There has been 30 provinces and cities applying instruction number 16, and the others as Cần Thơ, Bến Tre, Kon Tum, Đà Nẵng, Hải Phòng have passed over 14 days without new cases of infection. Các bạn nghe sao? Cũng mắc cười giống như mình đọc đoạn vừa rồi ha. Tiếng Việt mà chen vô mấy từ tiếng Anh thì nghe nó cũng rất là kỳ cục. Sau đây các bạn nghe mình đọc lại bằng tiếng Anh hết. There has been 30 provinces and cities applying instruction number 16, and the others as Cần Thơ, Bến Tre, Kon Tum, Đà Nẵng, Hải Phòng have passed over 14 days without new cases of infection. Các bạn nghe thấy sao, có vẻ khá ổn hơn hết các bạn, giống tiếng Anh rồi đó. Thật ra tên của mình thì không ai có quyền được sửa, nhưng khi giao tiếp với người nước ngoài, họ kêu tên mình na ná và hơi giống là ổn rồi. Đừng cố ép họ kêu giống như người Việt, bởi vì họ đâu học tiếng Việt ngày nào. Ví dụ như tôi tên là Cao, nhưng người nước ngoài hỏi tôi tên gì thì tôi đều nói là Cao, vì tôi biết chắc chắn rằng đừng có mong mà họ phát âm được cái âm cờ như mình đâu, bởi vì trong tiếng Anh không có âm cờ, họ phát âm dữ lắm là cái âm K thôi. Một cái tên nữa ví dụ như là tên Trường, dữ lắm là họ kêu được Trường, họ không phát âm được chữ trờ như mình. Một cái tên nữa có chữ đờ như là Đào, chúng ta có thể phát âm như chữ trào, vậy họ thêm dấu huyền đi xuống chút xíu là được, vì âm đờ không có trong tiếng Anh. Cái này mình không đi sâu vào ngữ âm đâu nha các bạn học phần ngữ âm sẽ biết rõ điều này. Đây là những lần gặp gỡ đầu tiên, chúng ta đừng cố tạo ra áp lực cho người nước ngoài nhé, vì nếu gọi tên không được thì họ có vẻ hơi ngượng ngùng. Cũng giống như chúng ta khi kêu tên người nước ngoài, cái tên khó không được thì chúng ta cũng ngượng vậy. Nhưng chúng ta phải kêu tên họ cho đúng, vì mình đang học tiếng Anh mà, còn họ đâu có học tiếng Việt. Nếu như họ đang học tiếng Việt thì chắc chắn phải dạy họ đọc đúng. Khi người nước ngoài hỏi Where are you from? Mình trả lời là I'm from Hanoi, hoặc là I'm from Ho Chi Minh. Nghe có vẻ êm tai hơn là I'm from Hà Nội, hoặc I'm from Hồ Chí Minh. Một cái thông điệp muốn gửi đến các bạn là đưa thông tin bằng tiếng Anh chủ yếu cho người nước ngoài nghe, chứ không phải cho người Việt nghe. Chắc chắn rồi, đừng có sợ đọc như vậy người Việt Nam nghe không được. Nếu người Việt Nam muốn nghe tin Việt Nam thì vào thời sự tiếng Việt mà nghe, dạy gì họ nghe bản tin tiếng Anh. Trừ những người Việt đang học tiếng Anh, họ xem để học từ vựng và speaking. Cái mẹo ở đây là khi phát âm tên tỉnh, thành phố hay tên mình cho người nước ngoài dễ gọi dễ hiểu thì mình cứ tưởng tượng nó là tiếng Anh đi, không giấu thì mình sẽ đọc như vậy. Ví dụ như Hải Phòng thì nó na ná như Hoi, Phong, thì cái âm Phong cũng giống như là những cái âm trong cái chữ son, strong, among, long. Tuy nhiên có những cái cách phát âm tiếng Anh thì khá không đẹp. Ví dụ như là tên Phúc thì tốt nhất kêu họ phát âm là âm U hoặc là hai chữ O đó, chứ đừng có phát âm như vậy sẽ ra chữ bậy á. Cũng giống như mình hay đọc điện thoại Samsung, nhưng người nước ngoài đọc là Samsung. Mình nghe họ đọc thì thấy nó kỳ kỳ, và ngược lại họ nghe mình đọc họ cũng thấy lạ lạ. Do đó tùy cái đối tượng mà mình phát âm. Nói với người nước ngoài thì nên phát âm là Samsung, còn nói với người Việt bằng tiếng Việt mà đọc Samsung thì coi chừng là bị tỉa cha nha. Cũng có một giáo viên người Mỹ gốc Việt thì có dạy cách đọc những cái nhãn hàng và công ty nổi tiếng. Các bạn có thể lên YouTube xem. Chúc các bạn có được cái nhìn mới và áp dụng riêng cho mình nhé. Thân ái chào các bạn.